Chào mừng các em đến với giờ học âm nhạc. Hôm nay, cô trò chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu và khám phá thật nhiều điều hay, điều mới lạ, thú vị. Nào, chúng ta cùng bắt đầu tiết học nhé! Này bạn đồ nằm ở dòng phụ, rê sinh kia trong khe phụ, và bạn này nhìn thấy nhớ liền mi trên dòng một kia. Còn bạn này thứ mấy trong nhà, tôi tên Pha trong khe một, nhìn bạn này ta nhớ không nào, son trên dòng khe hai. Và bạn này xinh xắn quen thuộc là khe hai trong khuôn nhạc, và bạn này ở kế bên nhà, si trên dòng khe ba. Này bạn đồ nằm ở dòng phụ, rê sinh kia trong khe phụ, và bạn này nhìn thấy nhớ liền mi trên dòng một kia. Còn bạn này thứ mấy trong nhà, tôi tên Pha trong khe một, nhìn bạn này ta nhớ không nào, son trên dòng khe hai. Và bạn này xinh xắn quen thuộc là khe hai trong khuôn nhạc, và bạn này ở kế bên nhà, si trên dòng khe ba. Các em thân mến, lớp 1 là ngôi nhà đầu tiên của chúng ta trên con đường học tập. Ở đây có thầy cô, bạn bè, có những bài học đầu đời thật đáng nhớ.